Chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Cuộc Sống Nga. Chúc các bạn một ngày vui vẻ và hạnh phúc. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một chủ đề mới, đó là đi taxi ở Nga thì có khó không? Cũng đơn giản thôi các bạn ạ. Đi taxi ở Nga thì nếu các bạn không biết tiếng thì các bạn đặt đều là có thể đặt trên ứng dụng ở trên điện thoại của các bạn. Thì đối với điện thoại iOS và điện thoại Android thì các bạn vào CH Play hoặc là App Store. Đối với điện thoại Android thì các bạn vào CH Play. Sau đấy các bạn gõ tìm kiếm cho tôi cái từ taxi và ấn tìm kiếm. Thì các bạn thấy là có cái biểu tượng ba màu vàng, màu trắng và màu đen. Thì các bạn có cái nhìn thấy là có cái chữ là INX Taxi, thì các bạn ấn vào cái ứng dụng này INX Taxi và các bạn ấn cài đặt. Các bạn chờ một chút để quá trình cài đặt bắt đầu. Vâng, như vậy là đã cài đặt xong thì các bạn ấn vào cái biểu tượng INX Taxi. Thì nó sẽ hỏi chúng ta là có cho phép INX Taxi truy cập vào vị trí của thiết bị này không, thì các bạn ấn luôn cho phép. Thì các bạn phải cho phép thì lúc đấy chúng ta mới định vị được cái vị trí chúng ta đứng để chúng ta đặt taxi. Thì mặc định ở đây là tiếng Nga, thì các bạn có thể vào cái dấu 3 chấm ở phía góc trên bên trái màn hình, cái 3 gạch ấy, các bạn chuyển sang kéo xuống phía dưới là vào cái mục setting, các bạn chuyển đổi ngôn ngữ. Thì ở đây nó đã tự động nó chuyển sang đang ở ngôn ngữ tiếng Anh này rồi. Còn nếu như nó ở tiếng Nga thì các bạn chuyển sang tiếng Anh. Đấy. Đó, quay lại thì ở đây có hai cách trả tiền. Thì cách thứ nhất là trả tiền qua thẻ và cách thứ hai là trả bằng tiền mặt. Thì ở đây nếu trả tiền qua thẻ thì các bạn ấn vào cái mục là Add Credit Card. Đây nó sẽ yêu cầu chúng ta nhập cái số thẻ này, ngày tháng hết hạn, tháng năm hết hạn này và cái mã số bí mật trên thẻ. Đấy, xong các bạn ấn Add Credit Card là xong. Thì cái này nó cũng có thể thanh toán qua thẻ quốc tế. Thế nhưng mà tuy nhiên là khi mà các thanh toán thì nó sẽ có cái tỷ giá nó cũng tương đối là cao. Còn nếu như mà các bạn không muốn trả bằng qua thẻ thì các bạn để nguyên, các bạn không phải thay đổi gì cả. Thì tự khắc là khi thanh toán thì các bạn trả bằng tiền mặt, tức là bằng đồ rút. Tiếp theo là chúng ta phải đăng ký thông tin của chúng ta như là số điện thoại, tên này, để cho chúng ta thuận tiện khi mà lái xe họ không tìm được chúng ta thì họ sẽ gọi điện thẳng cho chúng ta. Trên cái dòng đầu tiên là Enter Phone Number, các bạn ghi số điện thoại của các bạn vào. Ví dụ như số điện thoại của các bạn là cái số có sẵn thì nó sẽ hiện ở đây. Còn nếu như các bạn chưa có thì chúng ta sẽ thêm bằng ấn với dấu cộng, thêm chương mục, các bạn ấn dấu cộng. Và nếu các bạn có số điện thoại rồi thì đã từng đăng ký rồi thì nó sẽ hiện số lên đây. Còn nếu chưa có thì các bạn sẽ nhập số điện thoại trực tiếp vào và nó sẽ gửi một cái mã code tới cái số điện thoại đấy của các bạn. Các bạn tìm cái mã code trong tin nhắn. Mã code đây là 317505. 317505. Đây của nó đã vào luôn rồi. 317505 nó đã tự động nó vào rồi. Ở đây tôi đã từng nó đăng ký rồi cho nên là nó đã hiện lên. Còn nếu như mà thì các bạn ấn Just Me, nghĩa là đây là tôi, sao nữa. Hoặc là các bạn nó sẽ có cái mục là thêm tên, các bạn phải điền tên của các bạn vào đấy.
và cái số những cái địa chỉ email. Tôi đây là tôi rồi thì Jasmine. Đấy, nó phải vào, nó có tên của tôi đây rồi. Thế thì để thực hành đi taxi thì các bạn đầu tiên là các bạn phải định vị cái vị trí các bạn đứng. Các bạn phải ví dụ như là cái vị trí các bạn đứng là ở đôm, ví dụ tôi ví dụ là các bạn ấn vào cái mũi tên phía bên dưới và cái mũi tên ấy thì các bạn định vị cái vị trí là bạn đang đứng. Đấy, ví dụ tôi ấn cái này nó hiện ra cái vị trí tôi đang đứng. Xong rồi các bạn phải kiểm tra lại chính xác xem có đúng cái vị trí mình đứng hay không, thấy chưa? Thì bạn đặt cái dấu chấm lên vào đúng cái vị trí mà các bạn đang đứng. Các bạn phải quan sát xung quanh cái tòa nhà đấy đúng cái vị trí nào, thì lúc khi mà taxi họ đi đến thì họ sẽ đi đến đúng cái vị trí đấy. Đấy, ví dụ như là tôi đang đứng chính xác ở vị trí này rồi, thì bây giờ tôi phải tìm cái mục là đi đâu. Đi đâu thì là Kuda Exam, tức là cái dòng đầu tiên. Đấy, ví dụ như các bạn cần đi đến một cái phố là Prabek Mira chẳng hạn, Dom 79, thì các bạn gõ vào tiếng Nga Mira Prabek đây là dòng đầu tiên rồi đây. Bạn ấn vào đây, ví dụ Dom 7, ấn cách một cái, xong ví dụ Dom 79, bạn ấn vào cái chỉ số Dom 79. Đấy, đã hiện ra Dom 79. Ví dụ trên đây nó có Dom 79 này, Dom 79 C2 này. Nếu bạn Dom 79 thì các bạn ấn Dom 79. Còn nếu không, để chính xác hơn mà các bạn mà không biết cái gõ từ tiếng Nga thì các bạn ấn phía tay phải có cái chữ Mars. Đây, các bạn ấn gõ vào đây thì các bạn sẽ di chuyển để tìm vị trí. Thì các bạn di chuyển để tìm vị trí trên bản đồ. Ví dụ tôi sẽ đi tìm cái Dom 70, phố Mira Prabek Dom 79. Đây, phố Mira Prabek này, còn sẽ tìm Dom 79. Dom 79 nó ở phía bên tay trái, kéo lên trên 79 đây. Dom 79 đây, nhưng mà Dom 79 nó có nhiều cửa. Này, các bạn nhìn xem, nhiều vị trí. Ví dụ chúng ta cần phải biết là mỗi cái nhà ấy là tức là Dom thì nó có bao nhiêu cửa. Ví dụ đây cái Dom 79, cái nhà số 79 này nó có 12 cửa. Đây lần lượt từ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 cửa. Và chúng ta cần đến cái nhà đấy là cửa số 3 chẳng hạn, thì ta đặt đúng với cái vị trí số 3. Đấy, xong rồi ấn đăng. Đấy, ấn đăng thì nó sẽ hiện trên đây là có các cái loại xe và mức giá khác nhau. Ví dụ cái mức giá economy, tức là cái tiết kiệm nhất là 369 rúp, đến cái loại thứ hai là comfort là 491 rúp, cái loại tiếp theo nữa là tiện nghi hơn là 609 rúp, rồi cái loại xe đẹp đó là 926 rúp. Đấy, và tiếp theo nếu như các bạn có trẻ em thì jet ski là 428 rúp. Còn nếu như đông người là minivan là 635 rúp. Đấy, hoặc là đi cái loại xe mà nhanh nhất là giá là 369 rúp. Hoặc là tiếp theo nếu như mà các bạn cần chở đồ, đấy, cần chở đồ thì là 794 rúp, cái xe tải đấy. Đấy, sau đấy các bạn ấn order. Order nghĩa là các bạn đặt xong các bạn sẽ chờ ít phút xem là cái xe nào nó sẽ nhận tín hiệu của mình và nó sẽ đến đón mình. Tôi sẽ hướng dẫn với các bạn đi taxi thực tế. Các bạn phải đầu tiên các bạn phải đặt chính xác vị trí các bạn đang đứng. Đấy, các bạn phải quan sát xung quanh các cái tòa nhà và vị trí trên đường. Sau đấy ấn vào cái mục Kuda Exam. Xong các bạn nếu bạn gõ được bằng
bằng tiếng Nga thì các bạn gõ trực tiếp tên phố bằng tiếng Nga. Ví dụ tôi đi là cần đi đến cái phố là Ryazanski Prospect Dom 46. Tôi gõ vào đây. Ryazanski Prospect Dom 46. Đấy. Đấy là cách thứ nhất. Đấy. Thì là nó hết 179 rúp. Cách thứ hai là các bạn tìm trực tiếp trên bản đồ. Các bạn xác định xem là cái vị trí các bạn nếu mà vì các bạn không gõ được tiếng Nga thì các bạn trực tiếp tìm trên bản đồ. Các bạn ấn vào cái chữ map, các bạn xong các bạn dò tìm trên, kéo zoom ra hoặc co lại, các bạn tìm đúng chính xác cái vị trí cái đôm. Đây Ryazanski Prospect Dom 46 chẳng hạn, vị trí tôi đứng là cái nhà đây. Tôi đặt vị trí này. Tiếp theo là ấn đăng. Đấy, thì nó sẽ hiện ra là có các loại taxi có các mức giá khác nhau. Mức thấp nhất là 168 rúp. Xong rồi chúng ta tùy theo các loại xe mà chúng ta đặt mức giá khác nhau. Xe có trẻ em, xe minivan tức là xe giống như xe 7 chỗ của Việt Nam ấy. Rồi xe chỉ có không chở người, chỉ mỗi chở hàng hóa là giống như là shipper ở Việt Nam ấy. Rồi xe tải chở hàng. Đấy. Nếu các bạn đồng ý thì các bạn ấn order. Đồng ý cái loại, nếu các bạn đồng ý với loại nào thì các bạn ấn order. Các bạn nhớ cái mức giá, đúng cái giá tiền của các bạn. Đấy, xong ấn order thì nó sẽ dò tìm cái xe nào nó sẽ bắt sóng của ta, và nghĩa là chấp nhận cái đề nghị của đặt taxi của chúng, nghĩa là nó sẽ chấp nhận cái đấy. Xong chúng ta sẽ xem là cái xe nào nó sẽ chấp nhận cái đặt hàng chúng ta. Đây, và chúng ta thấy là có cái xe này đây rồi. Xe Hyundai màu trắng Solaris, biển số là A029 IK750 và có cả tên lái xe là Are Vinh. Thì 2 phút nữa là xe sẽ đến nơi. Chúng ta sẽ đợi 2 phút nữa. Đây, có tên lái xe và có ảnh của người lái xe. Đấy chứ. Một cái điều khác biệt là khi đặt taxi ở Việt Nam là đây hiện cả tên, rồi số xe, màu sắc xe, rồi ảnh của người lái xe và số điện thoại của lái xe. Nếu chúng ta ấn vào hình cái điện thoại ấy, thì chúng ta sẽ trực tiếp gọi thẳng cho lái xe luôn và liên lạc với lái xe. Ví dụ như trên đây chỉ 2 phút nhưng mà tại sao nó đợi đến 3 phút không thấy, thì chúng ta gọi điện thẳng trực tiếp với lái xe. Các bạn chờ trong giây lát, xe sẽ đến trong ít phút nữa, 2 phút nữa. Đấy, còn rất là ngắn, 1 phút nữa là đến nơi. Đấy, để các bạn xem là chúng ta sẽ nhìn thấy xe như thế nào nhé. Để tìm được xe thì các bạn phải nhớ là cái số xe đây, số xe đây là A029 UK750 và xem Hyundai Solaris màu trắng. Thì bản thân chúng ta nhìn trên màn hình chúng ta đã thấy là cái xe nó là màu trắng rồi. Nếu xe màu vàng thì nó sẽ hiện màu vàng. Thế nhưng mà phải nhìn đúng cái biển số xe của chúng ta thì chúng ta lên. Chứ nếu không mà chúng ta lên nhầm, chúng ta không biết nói, không biết trả lời thì cũng rất là phiền toái. Đây, chúng ta đã nhìn thấy xe của chúng ta đây rồi. Đây, và chúng ta lên xe. Và các bạn chú ý trên cái bản đồ ấy, xe đi đến đâu thì nó sẽ hiện trên bản đồ đấy. Đây, chúng ta bắt đầu khởi hành, là 12 phút nữa chúng ta sẽ đến nơi. Nếu như các bạn mà không trực tiếp đi taxi mà các bạn đặt cho một người nào khác
thì các bạn cũng có thể xem theo dõi trên cái bản đồ này, ngay trên chính điện thoại của các bạn. Các bạn biết để các bạn biết được là cái xe taxi đấy nó đang đi đến đoạn nào và sau bao nhiêu phút là đến nơi. Ví dụ như là người nhà của các bạn chẳng hạn cần đi taxi nhưng mà không đặt được taxi, các bạn đặt giúp chẳng hạn, thì các bạn có thể theo dõi đến đây và nhắc nhở người nhà của bạn là còn bao nhiêu phút nữa, gọi điện cho người nhà của bạn báo là ví dụ còn 10 phút nữa sẽ đến nơi, hoặc là còn mấy phút nữa sẽ đến nơi, hoặc đến điểm ví dụ không đến cái nơi cần đặt mà cần xuống ở chỗ vị trí nào thì các bạn có thể gọi trực tiếp cho lái xe và nhắc nhở người nhà là dừng lại ở chỗ đấy và xuống xe chỗ đấy. Và do cái đặc điểm là thành phố Moscow, Liên bang Nga là các cái nhà ở là không có nhà có đất giống như Việt Nam, mà 99% là ở nhà chung cư. Do vậy cho nên là cái số nhà và cái tên đường phố rất là rõ ràng, chứ không như Việt Nam. Cái bản đồ của Việt Nam thì chỉ nhìn được thấy tên đường phố thôi, không bao giờ nhìn được số nhà. Nhưng mà ở trên bản đồ của Moscow, Liên bang Nga thì nhìn rõ số nhà bao nhiêu luôn, và đang đứng ở góc nào của cái nhà đấy. Đấy cho nên là rất là thuận tiện khi mà đặt xe, và các bạn hoàn toàn yên tâm khi mà đặt xe taxi ở Nga. Và các bạn nhớ là phải đặt xe của hãng, chứ nếu không nếu mà các bạn sang Nga, các bạn đặt taxi chui thì các bạn cũng dễ bị lừa, bởi vì là không có hãng nào quản lý cái xe đấy cả. Và khi mà các bạn bị chặt chém, ở Nga vẫn có tình trạng chặt chém như bình thường, nếu như các bạn mà không biết cách đặt mà cái lái xe đấy không phải là người Nga gốc mà là cái người của dân Trung Á cũ. Tôi xin nói thêm về cái người dân Trung Á cũ thì họ cũng điêu, và họ cũng thậm chí còn láo hơn người Việt Nam. Thậm chí là họ có lừa chúng ta, họ mang chúng ta vào rừng, họ trấn lột, họ làm những trò bậy bạ chẳng hạn, thì chúng ta không biết được cái xe đấy, là sau này chúng ta không nhớ được cái xe đấy, và cái xe đấy có thể là cái biển số giả chẳng hạn, thì chúng ta không thể truy tìm được, không thể báo cảnh sát được, và không thể truy tìm được. Ở Nga thì trước kia khi mà chưa có những cái công nghệ hiện đại thì cũng rất nhiều người Việt cũng như người Nga cũng như người các nước khác thì cũng đã từng bị lái xe taxi đưa vào rừng làm những trò bậy bạ, rồi trấn cướp rồi các thứ, xong rồi có thậm chí giết chết ở trong rừng và vùi xác ở trong rừng. Khi mà trời tuyết thì các bạn biết là không thể tìm thấy, và chỉ khi nào mà tuyết tan lúc đấy mới tìm thấy. Đấy, rất là phức tạp, cho nên là các bạn nhớ là có hai cái ứng dụng để đặt taxi phổ biến ở Nga, đấy là dịch vụ hai ứng dụng. Ứng dụng thứ nhất là như tôi đang giới thiệu với các bạn là ứng dụng về cái Yandex Taxi, là cái mạng Yandex Taxi là cái mạng nổi tiếng nhất của Nga, thì các bạn đặt cái này thì hoàn toàn yên tâm. Hai nữa là cái mạng Uber cũng được, nhưng mà cái Uber thì nó hơi tạp nham, thì nó không được nổi tiếng. Và cái lái xe Uber ấy, phần lớn là người ta đi làm thêm, rồi dân các nước tứ xứ người ta đi làm thêm các thứ, cho nên là nói chung là không yên tâm, và các bạn không nên đặt Uber. Như ở Việt Nam hoặc các bạn đi các nước khác thì các bạn đặt Uber, đi châu Âu rồi đi các nước khác các bạn quen Uber, nhưng mà sang Nga thì các bạn nên đặt Yandex Taxi là yên tâm và an toàn. Trên màn hình các bạn là còn 4 phút là đến nơi. Đấy. Và nếu như các bạn mà muốn xem là nó đi đến số nhà bao nhiêu rồi thì các bạn có thể zoom to màn hình lên, các bạn sẽ thấy rõ. Và tôi xin nói thêm một cái nữa là lái xe taxi ở Nga, nếu như lái xe nào mà muốn chở trẻ em thì luôn luôn phải kèm sẵn một cái ghế dành cho trẻ em thì mới được phép chở trẻ em.
Vào đây rồi, xe đã đến nơi. Cảm ơn cảm ơn tài xế. Спасибо вам. До свидания. Đã đến nơi các bạn nhé. Chúng ta đã kết thúc hành trình. Các bạn đã biết được cái cách cụ thể cách đi taxi ở Nga thế nào. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem những video tiếp theo. Trân trọng cảm ơn các bạn.